Đề xuất táo bạo của Tổng thống Ukraine gửi ông Trung. Reuters mô tả rằng kể từ khi xung đột với Ukraine nổ ra vào tháng 2 năm 2022, Nga đã bị phương Tây đóng băng tài sản khoảng 300 tỷ đô la. Trong cuộc phỏng vấn kéo dài 3 giờ với người dẫn chương trình podcast Let Phim Đen vào ngày 5 tháng 1, Tổng thống Zelensky tiết lộ rằng ông đã yêu cầu Tổng thống đắc cử Hoa Kỳ Donald Trump cho phép Kiev mua vũ khí từ Washington bằng tài sản bị đóng băng của Nga. Đây là một trong những cam kết an ninh. Chúng tôi muốn số tiền đó phục vụ cho sản xuất trong nước và mua vũ khí từ Hoa Kỳ. Chúng tôi không cần quà tặng từ Washington. Ông Zelensky nhấn mạnh, nhà lãnh đạo Ukraine cũng tiết lộ rằng ông đã nói điều này trong một cuộc điện đàm với ông Trung chỉ vài ngày sau cuộc bầu cử Hoa Kỳ vào ngày 5 tháng 11 năm 2024. Tổng thống Zelensky lập luận rằng trong 4 năm tiếp theo của nhiệm kỳ Trung, sẽ cần rất nhiều tiền cho ngành công nghiệp quốc phòng ở Ukraine hoặc ở châu Âu với Ấn Độ, Ả Rập Saudi và Hoa Kỳ. Chúng tôi sẽ đầu tư vào đó, không phải bằng tiền của Ukraine, châu Âu và Mỹ, mà bằng tiền của Nga. Tổng thống Zelensky tiếp tục, Tổng thống đắc cử của Hoa Kỳ và các cộng sự của ông đã chỉ trích chính quyền Joe Biden vì đã chi quá nhiều để hỗ trợ Ukraine. Tổng thống Ukraine cũng nhấn mạnh rằng Hoa Kỳ và phương Tây cần áp đặt thêm lệnh trừng phạt đối với các phương tiện vận chuyển năng lượng bí mật và tàu chở dầu của Nga. Xung đột Nga-Ukraine đã kéo dài hơn 34 tháng nhưng vẫn chưa kết thúc. Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken cho biết vào ngày 6 tháng 1 rằng những thành tựu ở Kursk, Nga, rất quan trọng đối với Ukraine trong bất kỳ cuộc đàm phán tiềm năng nào với Moscow. Một số khu vực của khu vực Kursk đã nằm dưới sự kiểm soát của Ukraine kể từ cuộc tấn công xuyên biên giới táo bạo và bất ngờ vào tháng 8 năm 2024. Moscow gần đây đã tăng cường lực lượng để đẩy lực lượng Kiev ra khỏi biên giới với Kiev. Ngoại trưởng Blinken cho biết chính quyền của Tổng thống sắp mãn nhiệm Joe Biden đã cung cấp cho Ukraine hàng tỷ đô la viện trợ an ninh kể từ khi cuộc xung đột bắt đầu, với mong muốn đảm bảo rằng Ukraine ở vị thế mạnh nhất có thể. Lập trường của Ukraine tại Kursk rất quan trọng vì nó chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến bất kỳ cuộc đàm phán nào có thể diễn ra vào năm tới, Blinken nói với các phóng viên tại Seoul, Hàn Quốc.